Xin chào tất cả anh em, mình là Thế Anh. Hôm nay mình lại quay trở lại với những cái video về bầu cua bịp. Thì hôm nay mình sẽ làm cái video về cái thao camera. Đấy. Mình sẽ làm video này để hướng dẫn cho anh em cách sử dụng và giới thiệu luôn cho anh em về những cái sản phẩm chơi bầu cua bịp bên mình. Đấy. Thì mình là chuyên cung cấp về những cái thiết bị về bầu cua bịp. Anh em có nhu cầu mua hàng bầu cua bịp hay là tài xỉu bịp, sóc đĩa bịp, bài lá vậy đấy, thì bên mình anh em cứ liên hệ với mình qua cái số điện thoại này và mình cung cấp rất là nhiều thứ cho anh em chơi bịp nhé. Đây mình sẽ vào chi tiết cái video này, đó là cái thao bầu cua camera. Thì thao bầu cua camera là như thế nào? Đây là cái thao được bên mình sẽ lắp cái camera vào đây để cho anh em soi thấy được tất cả những cái hộp cái mặt bầu cua ở đây, chúng ta được soi thấy được hết. Thì ngoài cái thao bên mình thì còn có những cái thiết bị khác như là thùng nhựa nè, đây cũng là thùng camera nè, hoặc là anh em đánh tô to bên mình đều làm được hết nha, đều làm camera vào được hết. Đấy. Anh em nào mà có nhu cầu mua hàng hoặc là đặt sản phẩm thì anh em cứ gửi trực tiếp những cái thiết bị mà chơi với anh em như thao thùng hoặc là cái gì đó, anh em chơi cái mẫu gì thì anh em cứ gửi trực tiếp lên đây cho mình và mình sẽ làm camera vào đó cho anh em chơi nha. Đấy, cái gì mình làm được hết, kể cả thùng giấy vẫn làm được. Anh em cứ yên tâm về cái sản phẩm bên mình. Đấy. Thì đây là cái thao camera. Thì một bộ thao camera hiện nay bây giờ là nó chỉ gồm một cái thao camera, một cái mod khiển và một cái màn hình. Tại sao nó có cái mod khiển? Tại ưu điểm của dòng thao bây giờ, cái mod này giúp cho anh em tiết kiệm được cái thời lượng pin sử dụng của thao nha. Trước đây thì cái thao mà anh em mua thì khi mà anh em mua về, anh em đem vào sử dụng, anh em chỉ cần úp xuống đây thế này là thao bắt đầu hoạt động pin. Đấy, nên cái thời gian sử dụng thao rất là nhanh, tầm chỉ tầm 1 tiếng rưỡi là hết pin. Đấy. Nay thì bên mình thiết kế thêm cái mod này để cho anh em chơi là tiết kiệm thời gian pin. Anh em sẽ đánh 5 đến 6 tiếng nha. Anh em khi mà chúng ta ấn vào đây thì thao mới bắt đầu hoạt động, không ấn thì thao sẽ không hoạt động nha anh em. Đây, ví dụ bây giờ nè, mình không ấn vào cái mod này, mình bấm màn hình lên mình sẽ không thấy gì hết nha. Bây giờ mình sẽ ấn vào đây trước, ấn vào đây, bật cái màn hình lên, mình sẽ thấy được ở trong là gì. Đấy. Không? Đấy. Khi nào anh em ấn mới hoạt động cái thao, pin nó sẽ bắt đầu hoạt động, còn không ấn thì thoải mái không hoạt động. Thì anh em đánh bịp mà chúng ta đâu có cần mà phải đánh ăn liên tục chi nha, chúng ta ăn từ từ thôi. Đây, bây giờ mình sẽ cho anh em xem nè, cháy đèn đỏ nè, đấy, cua bầu nè, rất là sáng luôn đó nè, thấy không? Cua bầu. Đấy. Đây. Tôm này nè. Đấy. Anh em đánh bầu cua anh em chỉ cần thấy một hộp, biết một hộp thôi à, chúng ta ăn sập sàn, không cần phải chơi đến 3 hộp đâu. Đây, tôm cá cua. Đấy, sản phẩm này rất là ok luôn anh em. Đây, tôm gà cua này. Đấy. Thì cái thao này khi mà anh em sóc đúng không, anh em sóc đây, sóc này, nó cho chúng ta xem tầm khoảng 5 đến 7 giây nó sẽ tự động ngắt nha anh em. Đấy, chúng ta phải sóc lại chúng ta mới xem được. Này. Đây, bầu này nó sẽ tự động ngắt đó, tự động ngắt ngang để tránh trường hợp mà cái người mà nó biết mình chơi đem màn hình rồi nó soi thì soi không được. Đấy, nó chỉ cho thời gian tầm 5 đến 7 giây để chúng ta xem thôi. Đây, nai tôm. Đấy, rất là ok luôn.
2 con cá này. Đấy. Thì cái này sản phẩm này bên mình sẽ có ship hàng toàn quốc cho anh em nha, ship toàn quốc luôn, tất cả anh em ở vùng nào, ở sâu vùng xa hay là bất cứ nơi đâu trên lãnh thổ đất nước Việt Nam mình đều ship tới cho anh em được hết nha. Bên mình đấy, thì video đến đây cũng bao nhiêu đó thì cũng đủ để cho anh em biết được cái công dụng của thao như thế nào rồi. Đấy, video này thì kết thúc, mình xin chào tạm biệt anh em. Đấy. Chúc anh em có những ngày chơi bịp thật là may mắn nha. Cảm ơn anh em.